là cháu cứ nhặt xung quanh này hết nhá. Nhiều mà. Chú đang nhặt à? Nhặt đi đi. Còn nhiều nhà nó để ra xung quanh luôn rồi. Còn để xung quanh này tí cháu lên cứ nhặt trong hết đi. Những này to lắm. Cái này đừng nhiều đợt đấy, xong nó to nhỉ? Nó to nhặt chứ. Thế là chú chưa nhặt được nhiều đâu gì? Đấy. Vâng, thế cháu nhặt với chú nhé. Vâng, cháu cứ nhặt đi. Vâng, thế bây giờ là cháu cứ nhặt xung quanh này hết nhá chú nhé. Vâng, cháu cứ nhặt hết đi. Dạ.
cháu bên ra bên này, xong cô ra bên này lấy hộ cháu. Vâng, cái này là tuyến buýt mà. Mới ạ, cháu vừa mới đi nhặt mới về đấy. Đây là vịt thả suối to lắm, nên là đảm bảo xanh luôn, không phải là trứng công nghiệp kia đâu. Trứng đi chị ơi. Một chục 30 chị ạ. Vâng, đây chị ơi. Bà có lấy chấu cho vào không? Không lấy với ạ. Vâng, 2, 4, 6, 80, 10 quả, 30.000 bà. Vâng. Trứng to nhỉ? Vâng, đợt lứa này to lắm. Cháu phụ bà 70.000 nhé. Vâng, cảm ơn bà. Trứng đi chị ơi. Không có này, cái này. Dạ. À, cái này chắc là mình đi đường xa. Vâng. 30. Đấy, một túi 30, một túi 20. Nhặt mình mua. Đây chị. Đây, có đếm lại thì đếm. Lấy một. Vâng, 130 ạ. Có lấy chấu cho vào không? Không cần đâu. Của chị 30 chị ạ. Của chị 150. Đây chị. Vâng. Vâng, bà khách chọn đi. Cháu lấy xa lắm. Tít ở trên Lâm Bình cơ. Vâng, trứng này là cứ thả tự nhiên ở ngoài suối nha. Ôm cái chấu này ra cho nó tự nhặt trứng ra dễ. Đấy. Vâng. Xin nhé. Dạ, cháu cảm ơn bà nhé. Một chục 3.000 chị ạ. Chị dòng 2 cái thì chị để 2 cái. Chị lấy nhiều thì cho 2 túi. Cái này cần to hơn. Chị lấy nhiều thì để 2 túi nhé chị nhé. Không bỏ chấu thì sợ nó vỡ, bỏ chấu vào thì nó không nhiều. Bên này nó ở bên dưới sâu cơ. Đấy. Đây này, một hàng ở đây dưới này mà. Lúc bấy chấu hơi khó một tí. 20 quả 60.000. Tự đếm bố, em không đếm lại đâu. Đi chị đếm lại. Vâng. 20 quả. 60. Một mình ở nhà thôi nhưng mà cũng vẫn làm 2 chục. 40. Lấy đi, của chị bao nhiêu em ơi? Của chị 150. Vâng. Mấy quả? 20 là 60.000 ạ. Lấy đi chị. Trứng gì sạch đấy. Lấy không chị ơi? Quả 50.000 đấy cô ạ. Vâng. Vâng, cháu cảm ơn nhé. Hai mươi quả 60.000. Vâng, được rồi ạ. To nha. Vâng.
Đợt này to lắm. Cháu có 1.000 vui đó đấy. Con mà thôi. Vâng, chị cảm ơn nhá. Lấy 50 mà cái Vâng, này bé. đây là chị dùng 2 túi đi. Con có thể bông Nghĩa là lấy 2 túi. có. Em một túi Cho tí. quả. 50 quả, 150.000 chị ạ. Về bây giờ đấy. Tính đi em ơi. Từ từ đã. Trứng vịt đi em. Ừ, trứng vịt đi. 130.000 thôi. Đợt này trứng to nhỉ? Đợt này trứng to lắm, quả nào cũng to đều lắm. Em lấy quả đi. Quả như này mới thích. Quả to này. Chị. Cho xem một cái túi. Vâng. Em lấy 20 quả chị ạ. Ừ, 20 quả 60.000 em ơi. Em nhặt cho chị 20 quả đi. Dạ, em nhặt đấy. Em nhặt đi. Tiền gửi tiền. Xem một cái túi nhé. Ừ, lấy đi. 6, 18, 20. Em làm cho chị cái túi đi. Vâng. Của chị 60 chị đấy. Em gửi anh 140. Đây chị khách nhặt đi. Chị thích quả nào chị nhặt cả đây. Quả nào cũng được. Vâng. Đợt này quả to, quả nào cũng đều mới mà. Còn bảo quả xanh là lòng đỏ nhiều hơn à. Có ít quả xanh. Chục. Đâu có túi nào thì sợ đâu. Đấy, là 20 quả 60.000 chị ạ. Mình không. Cái này của chị 260 nha. Có mấy quả đủ rồi em ạ. Vâng, 90.000 chị ạ. Trứng đi anh ơi. Vâng, em cảm ơn chị nhé. Trứng đi anh. Bán cho anh được quả được không? Được quả đâu. Được quả giờ em bù cái gì nữa. Bán lòng đỏ và lòng trắng để lại. Vâng. Ba hai, 34, 100.000 anh ạ. Tiền. Cảm ơn nhé. Dạ.
to mà. Không thích Méo, à? nó méo, Nó nó méo. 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 Một chục 30.000 các bạn. Cháu ghi lại 10.000 ạ. Dạ, không đi trường họ cũng bảo 2 triệu em, xong là cứ bảo 2 triệu. Thật ra đều quả to đều ấy. Đây là 20 rồi. Hạt giống hả? Trứng gì không? Trứng vịt ạ. Bao nhiêu ấy? 130 em. Quả. Vâng. Đây là thịt. Đây là tí. 3721. Hai, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Vâng, đủ ạ. Vâng. Yên nó còn lên nữa không? Của ông 20 quả 60.000. Dạ. 40. 40. Dạ. Không? À, điện thoại này của ai nhỉ? À, của cô ạ. Vâng. Cháu gửi cô ạ. Vâng. Không có trứng vàng, trứng vịt ạ. Bao nhiêu? 1 chục 30 ạ. Trứng vịt sạch ở trên Lâm Bình ấy. Đã nhập ở tít trên đấy mà. Đấy không cô? Bao đấy? 1 chục à? Vâng, đây. Bác lấy quả nào là bác khách chọn. Trứng đi chị ơi. Đây. Dạ. Đây đây em. $50.000 chị ạ. Đây chị ơi, em còn màu này. 50.000 bao nhiêu quả? Dạ. 50.000 được 24 quả. À đâu? 30, 10, 10, 14 quả. Gì thì nó 60.000. Trứng em ơi, chỉ còn mấy chục nữa thôi là hết rồi đấy, 2-3 chục. Tầm em bao nhiêu lấy ra, đấy em lấy đi chọn đi. Trứng con mới mà, chẳng qua là nhặt xong rồi không rửa được ấy, một phần. Nhưng mà luộc thì nó lại không ngon bằng ốp. Tổng bao nhiêu? Tổng của em 150.000 em ơi. Chị cảm ơn em nha.